tôi là bộ đội hải quân Việt Nam, là người lính bộ đội Cụ Hồ vĩ đại. Trong chúng tôi mang một dòng máu vô hùng, dòng máu Việt Nam từ trận đánh Bạch Đằng, gian nan đổ bằng bộ đội hải quân Việt Nam. Ngày này đè sóng miền mai canh giữ biên trời, lúc bão giông lúc biển lặng sóng êm đềm, tổ quốc Việt Nam nguyện giữ nguyên chủ quyền. Lời Bác Hồ dạy ngày này năm xưa. Lời Bác Hồ dạy ngày này năm xưa. Các chú hãy ra sức phát huy ưu điểm, sửa chữa nhược điểm, khó không nản, thắng không kêu, cùng với đơn vị bạn và nhân dân quyết tâm đánh thắng giặc Mỹ xâm lược, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp bảo vệ miền Bắc, ủng hộ cách mạng, giải phóng miền Nam, tiến tới hòa bình, thống nhất nước nhà. Lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong thư gửi cán bộ và chiến sĩ hải quân. Báo Nhân dân đăng số 4147 ngày 11 tháng 8 năm 1965. Nhân dịp kỷ niệm 10 năm ngày truyền thống của quân chủng hải quân, Bác Hồ đã gửi thư chúc mừng và biểu dương thành tích trong xây dựng, chiến đấu và chiến thắng của hải quân. Đồng thời, người nhắc nhở cán bộ, chiến sĩ quân chủng hải quân cần tiếp tục phát huy truyền thống và thành tích đã đạt được, chủ động khắc phục khó khăn, gian khổ, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Thấu triệt lời Bác dạy, các thế hệ cán bộ, chiến sĩ quân chủng hải quân đã phát huy truyền thống quyết chiến quyết thắng của đội nhân dân Việt Nam anh hùng, ra quân đánh thắng ngay từ trận đầu, bất chấp mưa bom bão đạn và muôn vàn khó khăn gian khổ trên những chuyến tàu không số chở đầy hàng hóa, ngày đêm vượt biển chi viện đắc lực cho tiền tuyến lớn miền Nam, dệt nên một huyền thoại đường Hồ Chí Minh trên biển, tham gia cuộc tổng tiến công chiến lược mùa xuân năm 1975, góp phần quan trọng vào thắng lợi vĩ đại của dân tộc Việt Nam như Bác hằng mong ước. Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, quân chủng hải quân luôn nắm vững tình hình, chủ động tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng có chủ trương, đối sách đúng đắn, phù hợp trong xử lý các vấn đề nhạy cảm xảy ra trên biển, tập trung xây dựng quân chủng cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, không ngừng nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh và khả năng sẵn sàng chiến đấu, làm nòng cốt bảo vệ vững chắc chủ quyền, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định các vùng biển, đảo và thềm lục địa của Tổ quốc, tiếp tục giữ vững và phát huy truyền thống chiến đấu anh dũng, mưu trí sáng tạo, làm chủ vùng biển, quyết chiến quyết thắng của Hải quân Nhân dân Việt Nam anh hùng. Còn vang mãi trong trái tim của tôi, của người chiến sĩ hải quân. Còn in sâu trong trái tim của tôi, của người chiến sĩ Trường Sa. Hôm nay, mai sau, chúng tôi bộ đội hải quân cùng ngư dân bám biển giữ vững biển trời quê hương. Mảnh đất hào hùng linh thiêng, lòng hân căm là sức mạnh Việt Nam. Từng ngọn sóng cuồn cuộn dâng cao là những lâm mồ chôn quân xâm lăng đất tổ quốc yêu thương. Mảnh đất hào hùng linh thiêng, lòng hân căm là sức mạnh Việt Nam. Từng ngọn sóng cuồn cuộn dâng cao là những lâm mồ chôn quân xâm lăng đất tổ quốc yêu thương. Từng ngọn sóng dâng cao là những năm mồ chôn quân xâm lăng đất tổ quốc yêu thương.